Chào các bé, hôm nay bé cùng cô học chữ O nhé. Bé hãy đọc theo cô nha. Đây là chữ O in hoa. O. O. Đây là chữ O in thường. O. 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 O ngờ ông, ông, con ông. O. Bờ o bo huyền bò, bò, con bò. O. Chờ o cho sắt chó, chó, con chó. O. Nhờ o nho, nho, quả nho. O. Cờ o co huyền cò, cò, con cò. O. Đờ o đo hỏi đỏ, đỏ, màu đỏ. Bé ơi, bé cùng cô tham gia trò chơi tìm chữ o nhé. Chong chóng. Bé ơi, bé thấy chữ o ở đâu không? O, o, giỏi quá. Ngọn lửa. Bé tìm giúp cô chữ o nhé. O, đúng rồi. Hoa hồng. Bé có thấy chữ o ở đâu không? Bé tìm giúp cô nhé. O, đúng rồi, giỏi quá. Mật ong. Đố bé chữ o ở đâu nào? O, đúng rồi. Vòng tròn. Bé tìm giúp cô chữ o nhé. O, o, giỏi quá. Bé ơi, bé cùng cô tập viết chữ o nhé. Mình tập viết thêm lần nữa nha. Bài học đến đây là hết rồi. Các bạn nhớ like và subscribe kênh nhé. Bye bye.